Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Cà phê luôn là câu chuyện đầy thú vị của hầu hết chúng ta. Chúng có mặt ở hầu hết các quốc gia trên thế giới và là loại thức uống phổ biến nhất hành tinh. Cũng chính vì vậy, cà phê luôn mang đến sự sáng tạo vô tận cho những ai trót yêu hương vị đầy quyến rũ này. Và trên thế giới, có không ít các quán cà phê thực sự đã khiến người ta phải tò mò, háo hức khi chưa được đến đây vì phong cách trang trí, nội thất hay đơn giản chỉ là cái tên độc đáo. Thế giới hôm nay đã lùng sục tìm kiếm khắp nơi trên thế giới các quán cà phê khác thường, kỳ lạ, lập dị nhất và cũng thu hút nhiều khách nhất để chia sẻ cùng các bạn. Và bây giờ chúng ta hãy cùng khám phá những quán cà phê dị nhất thế giới, Việt Nam top 1 nhé. 8. Âm Ty quán. Đầu tiên chúng tôi mời các bạn đến với một quán cà phê mà khi nghe đến tên tưởng chừng chỉ dành cho người đã khuất thưởng thức. Âm Ty, còn gọi là Âm Ty quán. Một cái tên sực mùi u ám các bạn nhỉ. Đây là một trong những quán cà phê dị nhất ở đất Sài Gòn. Thật sự thì với ý tưởng thiết kế ngoài sức tưởng tượng, trong quán cà phê không khác gì nghĩa địa. Đến với Âm Ty quán, bạn sẽ được ngồi bên quan tài trong ánh đèn mờ để uống trọn một ly nước đầy hồi hộp. Đôi lúc ngó nghiêng các góc quán có thể khiến bạn lạnh gáy khi bắt gặp những hình ảnh trắng toát, đầu lâu lơ lửng đến kinh hãi. Bạn phải thật cứng mới không bị hù dọa. Bàn uống nước là bia mộ giả, thậm chí có bàn còn bài trí như bàn thờ. Thỉnh thoảng còn mang áo trắng đến hỏi thăm khiến khách giật mình. Có vẻ nơi này thích hợp để tụ tập một nhóm đông. Còn các bạn nữ yếu như sợ ma thì không nên đến đây một mình. Nhất là khuyến cáo các bạn nào yếu tim thì nên đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi liều nhé. Nhưng nếu bạn nào muốn thử điều mới lạ với cà phê Sài Gòn thì đừng bỏ qua địa điểm này nhé. Không ít ý kiến cho rằng quán cà phê này chẳng khác gì đang tra tấn tinh thần khách hàng. Bên cạnh đó, nhiều người lại cảm thấy hứng thú xem nơi đây như nhà ma trong các khu du lịch để thi gan với bạn bè. 7. Soeneya, quán cà phê ôm ấp. Top 7 trong những quán cà phê dị nhất thế giới chính là Soeneya, quán cà phê ôm ấp. Có phải các bạn đang liên tưởng đến hai từ bia ôm hay không? Nó cũng tương tự như thế đấy. Đối với tất cả những ai đang bị nguyền rủa bởi thần chú Forever Alone, thế giới hôm nay thách bạn từ chối những chiếc gối ôm ở Soeneya đấy. Bạn sẽ có cơ hội được ngủ với các cô gái cực dễ thương tại quán cà phê này. Bình tĩnh, chúng tôi không khuyến khích các nhà thổ đâu nhé. Khi nói ngủ với một cô gái, có nghĩa rằng đó chỉ là một giấc ngủ đơn thuần và không có gì hơn đâu nhé. Các bạn nam đừng có tưởng bở. Sau một ngày dài làm việc hoặc vất vả ở trường học, bạn có thể trả một khoản tiền để nghỉ ngơi trong vòng tay hay chân của một cô gái, hoặc cả hai, tùy thuộc vào bạn. Bạn sẽ phải trả $60 trong 1 giờ hay lựa chọn gói đặc biệt trong 10 giờ với $640, tương đương hơn 15 triệu đồng. Chi phí ôm ấp có vẻ khá đắt đấy. Nếu có những yêu cầu phụ như lựa chọn cô gái mà bạn sẽ ngủ cùng hoặc yêu cầu cô gái mặc trang phục theo ý của mình thì bạn sẽ phải trả thêm phí. Mặc dù Soeneya rất kỳ cục, nhưng ngủ với một cô gái lạ có thể cũng là một giải pháp hoàn hảo cho những tâm hồn đang cô đơn đúng không? 6. Cà phê động đất. Top 6 trong video hôm nay chính là Disaster Cafe, cà phê động đất. Nghe tên dường như rất nguy hiểm phải không? Liệu bạn có dám ngồi một chỗ để thưởng thức ly cà phê trong khi một trận động đất mạnh 7.8 độ Richter bất ngờ kéo tới? Hay bạn sẽ chẳng do dự bỏ chỗ thức ăn con thừa lại và chạy thật nhanh để bảo vệ mạng sống của mình? Đây chính là lý do vì sao Disaster Cafe trở thành một trong những quán cà phê độc đáo nhất trên thế giới, mang đến trải nghiệm thú vị cho bạn. Nếu có dịp đến vùng Lloret de Mar, Tây Ban Nha, bạn nên thử nhé. Nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, Disaster Cafe chỉ là một quán hết sức bình thường. Tuy nhiên đây là quán cà phê có 102 trên thế giới. Đội ngũ nhân viên trong quán đều mặc quần áo bảo hộ, đội mũ bảo hiểm để phục vụ khách hàng. Bạn sẽ được thưởng thức bữa ăn với sự bất ngờ. Khi dùng bữa ăn, bóng đèn sẽ vụt tắt và một trận động đất mạnh tới 7.8 độ Richter bất ngờ kéo đến. Mọi thứ như bị đảo lộn hết lên. Các cô gái bắt đầu la hét, bàn ghế và căn phòng dần chuyển động trong khi bạn chỉ có thể chờ đợi và cầu nguyện cho thảm họa tự nhiên chóng qua đi. Không giống như thực tế, chưa hề có bất kỳ một vụ tai nạn gây thương tích nghiêm trọng nào từng xảy ra ở đây. Vì thế nếu bạn yêu thích trải nghiệm cảm giác thú vị, dù chân thực nhưng lại không hề nguy hiểm, thì Disaster Cafe sẽ là địa điểm tuyệt vời. 5. Cung Tơ Chiều. Tiếp theo danh sách này ở top 5 chính là quán cà phê Cung Tơ Chiều, một địa điểm khá quái dị. Bởi nếu đi Đà Lạt mà bạn chưa biết quán này thì có lẽ là thiếu sót rất lớn. Nhắc đến Đà Lạt, ngoài sự mộng mơ lãng mạn vốn có được ca tụng, khí chất ma mị của những căn nhà ma, những câu chuyện rợn người cũng khiến người ta nhớ đến. Mà nhắc đến ma mị, thế giới hôm nay lại nhớ đến hình ảnh một quán cà phê heo hút trên quả đồi cạnh đường Lê Ninh 3, cà phê Cung Tơ Chiều. Không biết có bạn nào đã đến đây chưa nhỉ? Thoạt nhìn, ở đây chẳng có vẻ gì là một quán cà phê cả. Không phải vì thức uống ngon hay cảnh quan đẹp để trở thành một địa điểm sống ảo của giới trẻ,
Nhiều người đến đây chỉ vì một mục đích, đó là muốn được thưởng thức tiếng hát của chủ nhân quán này. Quán được mở cách đây hơn 10 năm, lúc mới mở 6 tháng đầu, quán không có khách vì khách đến uống cà phê sẽ phải tuân thủ nội quy của chủ quán, như không được sử dụng điện thoại trong quán, không được nói chuyện ồn ào, không được chụp ảnh chủ quán. Những hôm tâm trạng cô vui, có thể nhận 30 khách rồi đóng cửa không nhận thêm. Hôm cô buồn, có thể nhận 5 đến 7 người rồi đóng cửa. Những du khách uống cà phê ở đây sẽ được thưởng thức những bản nhạc trình du dương, da diết do chính cô thể hiện. Cô tự đàn, tự hát trong hơi thuốc lá lơ mờ trong quán. Hình bóng người phụ nữ trung niên ôm đàn hát nhạc trình đã trở thành một biểu tượng nghệ thuật khó quên đối với mọi du khách đã từng đến đây một lần. 4. Cà phê người hầu. Cà phê người hầu, một trong những quán cà phê duy nhất trên thế giới, nằm ở top 4 của danh sách hôm nay. Đúng là đến với Nhật Bản, chúng ta sẽ được trải nghiệm rất nhiều thứ chỉ có Nhật Bản mới có, như khách sạn dành cho người cô đơn, toa tàu chỉ dành cho nữ giới, otaku. Và nếu bạn là một người yêu thích anime và manga Nhật Bản, các bạn sẽ không thể bỏ qua những quán cà phê hầu gái rất đặc biệt, dành cho không chỉ nam giới mà cả nữ giới nữa đấy. Cà phê hầu gái đã trở thành một đại diện tiêu biểu trên nền văn hóa hiện đại của đất nước này. Dù khá kỳ lạ, nhưng đây cũng là những trải nghiệm thú vị cho bất kỳ ai muốn trở thành một chủ nhân hay tiểu thư trong một ngày. Tự như công chúa lọ lem các bạn nhỉ. Khi đến quán, phục vụ trong trang phục hầu gái sẽ chào đón bạn và đưa bạn đến chỗ ngồi. Không gian của quán cà phê sẽ làm bạn có cảm giác như bước vào một trò chơi nhập vai. Nói riêng với các bạn nam nhé, người hầu tại quán cà phê này thực sự rất đáng yêu. Hiện nay, nếu bạn muốn trải nghiệm cà phê người hầu, bạn không cần phải đến tận Nhật Bản đâu nhé. Bởi tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có một quán cà phê như thế có tên gọi Coffee Comet Cafe với cách thức hoạt động theo đúng phong cách chuẩn Nhật Bản. Bạn nào muốn trở thành ông chủ bà chủ thì hãy tìm đến quán đi nhé. 3. The Lock Up Dungeon Cafe. Với mức độ quái dị chúng tôi xếp nó ở vị trí thứ 3, nghĩa là nó không đơn giản đâu nhé. Trong khi nhiều người vẫn thường tìm đến các quán cà phê để có được sự yên tĩnh, thoải mái, thì cũng có không ít thực khách bỏ tiền để đến với một địa điểm có thể làm mình đứng tim trong lúc nhâm nhi cà phê. Nếu là một người đủ gan, bạn có thể đến với The Lock Up Dungeon Cafe. Sau khi đi qua một lối vào sơ sài và tiếp tục đi theo một lối đi nhỏ của cầu thang dẫn đến một tầng hầm, cánh cửa khổng lồ có phần cũ kỹ mở ra chào đón những vị khách mới. Bước qua cánh cửa này, bạn tiếp tục đi theo con đường tối tăm, còn với những tiếng gầm gừ và nhiều tiếng ồn khác. Đây là dấu hiệu cho biết bạn sắp bước vào thế giới của The Lock Up, một trong những nhà hàng nổi tiếng của thành phố Tokyo. Ngay đến cả những toilet ở đây cũng vô cùng đáng sợ. Hãy ở lại đây đủ lâu và bạn sẽ được trải nghiệm cảm giác tất cả các loại quái vật đáng sợ. The Lock Up có đầy đủ các hoạt động kinh dị dành cho bất cứ ai đủ can đảm để vào dungeon. Bạn sẽ được trải nghiệm cảm giác sợ hãi, len lỏi từ không gian tăm tối, kinh dị đến món ăn kỳ quái khiến bạn không thể nuốt trôi. Nếu bạn thích xem phim kinh dị và muốn được trải nghiệm cảm giác như trong phim thì xin mời bạn đến với dungeon. 2. Ice Coffee, âm 10 độ C. Thêm một đại diện của Việt Nam góp mặt trong danh sách những quán cà phê duy nhất thế giới. Nếu yêu thích xứ sở băng giá nhưng lại không có điều kiện để đến Bắc Cực xem băng, thì bạn có thể đến Sài Gòn để tạm trải nghiệm cảm giác ở một nơi mà nhiệt độ xuống tới âm 10 độ C. Bạn có thắc mắc tại sao giữa một vùng đất quanh năm nóng ẩm với nhiệt độ trung bình luôn ở mức 32 độ C thì băng ở đâu ra? Thực chất địa điểm mà thế giới hôm nay vừa đề cập chính là một quán cà phê với ý tưởng không đụng hàng với bất kỳ ai, Ice Coffee. Quán cà phê được làm hoàn toàn bằng băng ở Sài Gòn, sở hữu mức nhiệt độ âm 10 độ C. Cùng với không gian toàn băng đá từ bàn ghế, whiteboard sẽ khiến bạn cảm tưởng như đang ở một vùng đất nào đó tại Bắc Cực, chứ không còn là Sài Gòn. Không biết có bạn nào đã check-in ở nơi đây chưa? Thì hãy chia sẻ trải nghiệm với mọi người trong phần bình luận nhé. Đến Ice Coffee, bạn không chỉ được co ro ngồi tỉ tê cùng bạn bè, mà còn được tha hồ sống ảo, tha hồ bùng lụa. Để có thể thỏa mãn những thượng đế, Ice Coffee đã trang trí thêm rất nhiều những tượng băng như đại bàng, cá kiếm, chim cánh cụt, cá mập. Tất cả những điều khác lạ đó sẽ khiến bạn như lạc vào thế giới của nữ hoàng băng giá. 1. Quán cà phê lộn ngược. Top 1 của video hôm nay chính là quán cà phê lộn ngược. Nghe cái tên các bạn có cảm thấy chóng mặt không? Nó chẳng ở đâu xa mà trên chính quê hương Việt Nam của chúng ta đấy. Cụ thể là ở Sài Gòn. Bạn nào có dịp thì cứ đến trải nghiệm nhé. Và cũng như tên gọi của nó, mọi thứ bên trong quán đều bị đảo chiều. Đây là một ý tưởng mới đầy táo bạo và sáng tạo của chủ quán khi mang lại không gian cà phê thú vị cho mọi người. Ngay từ mặt tiền, quán đã có thiết kế như một hình ngôi nhà đảo ngược, gây ấn tượng với khách ghé thăm. Bước vào bên trong, những bộ bàn ghế được gắn trên trần nhà, cửa sổ lộn ngược khiến bạn đang uống cà phê khi ngước nhìn lên. Mọi thứ mang đến cho bạn cảm giác y như đang lơ lửng giữa trần nhà vậy. Không biết các bạn có sợ chúng rớt xuống hay không? Thậm chí đến cả chiếc đàn piano thật hoàn toàn cũng được treo trên trần nhà để tạo điểm nhấn cho không gian của quán. Thế nhưng chiếc đàn được mắc lên trần nhà thông qua một dàn sắt rất chắc chắn.
nên mọi người có thể yên tâm đứng ở dưới mà không sợ bị rớt xuống đâu nhé. Có lẽ thứ duy nhất không thể đảo lộn trong tòa nhà này là hành lang. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng sự đảo lộn của nội thất bên trong quán đã khiến du khách tham quan có cảm giác như mình lạc vào một trạm du hành vũ trụ. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hãy like và share và follow kênh Thế giới hôm nay để được xem những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại!